đường cũ nhiều nén đôi tay thương mãi rêu mơ. Cái này thông cảm là cái đường nhà đền bổ đường nhà như hàng giờ thêm những bàn xưa may ra có còn đôi đứa vẫn yên vui sống đời hồng lo bâng khuâng đời chờ người sao chẳng đến hồi lá hồi hoa chỉ thấy im thấy gương đầu tường còn gắn hàng tên hoa leo phu phàn đàn tiếng ve dù nghe rời. Hôm nay tôi trở về thăm trường cũ, thềm đá xăng đeo tường dối loang lỗ dầu đổ biển đeo mái ngôi phố rêu. Nhiều biến đổi qua câu sao gặp nói cũng già nua trời còn nắng sương sân trường vắng vẻ đứng bên tôi chờ đợi hằng giờ mai ra trong số bạn bè xưa có dăm đứa còn vui đùa cùng sắp nhớ anh tới trường chi mà sớm vậy? Anh chờ anh mà đứng ngắn anh đeo mà người ngày xưa đó anh cũng học ở trường này nay anh trở về đây thăm thầy viếng bạn mấy thầy cũ vẫn còn dạy ở lớp xưa nhưng bạn bè anh thì giờ chắc chẳng còn ai. Thầy thường nhắc nhở trong những khi rỗi đầy đám học trò cũ đã ngoan còn học giỏi giờ tan lạc rồi mỗi đứa một nơi. Trời đức gì đời cũng như tài vua ta đời đức gì đời.